Cầu Trảng không anh? Bắc Linh bắt chữ tình làm gì? Nói giờ có cái kiểu mà nhận đến chỗ shipper lấy hàng đây. Nếu được rẻ hơn, shipper không phải đi. Đi hàng đâu? Gì à? Đó. Ra không đi hàng. Đâu? Châu. Hôm nay ế rồi.
tiền rồi mà oai.